một Rồi. cái công ty đứng dưới nhà nước rồi, cho nên nó không có giấy phép đề xuất đấy, cho nên cháu không có làm cho đứng cho ông được, thì giới thiệu cho em một cái bà nữa, bà khác cái gì, bà này bà hơn cháu bằng tuổi út á. Nhưng mà vui vẻ lắm bà này. Bây giờ già này nát vô chồng vợ, cái ai là chồng vợ đâu, cái khi bạn thì bà nói chuyện vậy đó, nhưng mà bạn vui vẻ lắm. Trời ơi, cháu anh Long mất nát rồi đi ăn đi uống. Bạn này có tiền gì, bạn này có tiền lắm. Ông già đó, ông già xấu, ông già lắm là xấu lắm, mà ông bà là ông đang đi vô làm lỗ của bà mất đăng tiền á. Bà nói vậy, ông đang đi đô gì, ông cứ đầu tư cái ông cái tính ông như vậy, giống như ngày xưa mình đó, cái đầu tư rất là lỗ mất đăng tiền của bà. Nên bà nói giờ bà về bà làm bà khác nào phải có người ấy, không đầu tư sửa ấy. Cái đang tính xuống ông ngoại này.